Bài thơ Con yêu mẹ của tác giả Xuân Quỳnh. Con yêu mẹ bằng ông mặt trời, rộng lắm không bao giờ hết. Thế thì làm sao con biết là trời ở những đâu đâu? Trời rất rộng lại rất cao, mẹ mong bao giờ con tới. Con yêu mẹ bằng Hà Nội, để nhớ mẹ con tìm đi. Từ phố này đến phố kia, con sẽ gặp ngay được mẹ. Hà Nội còn là rộng quá, các đường như nhện răng tơ. Nào những phố này phố kia, gặp mẹ làm sao gặp hết. Con yêu mẹ bằng trường học, suốt ngày con ở đấy thôi. Lúc con học, lúc con chơi, là con cũng đều có mẹ. Nhưng tối con về nhà ngủ, thế là con lại xa trường, còn mẹ ở lại một mình, thì mẹ nhớ con lắm đấy. Tính mẹ cứ là hay nhớ, lúc nào cũng muốn bên con. Nếu có cái gì gần hơn, con yêu mẹ bằng cái đó. À, mẹ ơi có dế, luôn trong bao diêm con đây. Mở ra là con thấy ngay, con yêu mẹ bằng con dế. Bài thơ Cô giáo lớp em, tác giả Nguyễn Xuân Xanh. Sáng nào em đến lớp, cũng thấy cô đến rồi. Đáp lời chào cô ạ, cô mỉm cười thật tươi. Cô dạy em tập viết, gió đưa thoảng hương nhài. Nắng ghé vào cửa lớp, xem chúng em học bài. Những lời cô giáo giảng, ấm trang vở thơm tho, yêu thương em ngắm mãi những điểm 10 cô cho. Bài thơ Bài học đầu cho con, tác giả Đỗ Trung Quân. Quê hương là gì hở mẹ, mà cô giáo dạy phải yêu. Quê hương là gì hở mẹ, ai đi xa cũng nhớ nhiều. Quê hương là chùm khế ngọt, cho con trèo hái mỗi ngày. Quê hương là đường đi học, con về rợp bướm vàng bay. Quê hương là con diều biếc, tuổi thơ con thả trên đồng. Quê hương là con đò nhỏ, êm đềm cua nước ven sông. Quê hương là cầu tre nhỏ, mẹ về nón lá nghiêng che. Là hương hoa đồng cỏ nội, bay trong giấc ngủ đêm hè. Quê hương là vòng tay ấm, con nằm ngủ giữa mưa đêm. Quê hương là đêm trăng tỏ, hoa cau rụng trắng ngoài thềm. Quê hương là bàn tay mẹ, dịu dàng hái lá mùng tơi. Bát canh ngọt ngào tỏa khói, sau chiều tan học mưa rơi. Quê hương là vàng hoa bí, là hồng tím rộng mồng tơi, là đỏ đôi bờ dâm bụt, màu hoa sen trắng tinh khôi. Quê hương mỗi người đều có, vừa khi mở mắt chào đời. Quê hương là dòng sữa mẹ, thơm thơm giọt xuống bên nôi. Quê hương mỗi người chỉ một, như là chỉ một mẹ thôi. Quê hương nếu ai không nhớ, sẽ không lớn nổi thành người.